Dương Quá có thể đánh bại được Quách Tĩnh không? Dương Quá và Quách Tĩnh đều được xưng tụng là đại hiệp, võ công đạt tới cảnh giới thượng thừa. Vậy ai mới là người lợi hại hơn? Vào giai đoạn cuối trong bộ Thần Điêu hiệp lữ thuộc xạ Điêu Tam Bộ Khúc của nhà văn Kim Dung, đó quả thực là giai đoạn đỉnh cao của võ lâm Trung Nguyên, khi các nhân vật chính đều đạt tới cảnh giới võ thuật thượng thừa. Quách Tĩnh, đại hiệp nổi tiếng nhất trong thế giới xạ điêu, tuy tư chất không bằng người khác nhưng lại siêng năng luyện tập. Sau dù phải trấn thủ Tương Dương nhưng nội công vẫn ngày một thăng tiến, đặc biệt là dựa trên nền tảng tâm pháp của Cửu Âm Chân Kinh, cùng với uy lực mạnh mẽ của Giáng Long Thập Bát Chưởng. Dương Quá gặp được kỳ ngộ, học được kiếm ý của Độc Cô Cầu Bại, võ công thăng tiến cực nhanh. Sau từ đau thương vì phải xa cách Tiểu Long Nữ mà tự sáng tạo ra loại võ công kỳ lạ có tên Ám Nhiên Tiêu Hồn Chưởng. Vậy đến cuối cùng, liệu Dương Quá đã có thể đánh bại được Quách bá bá của mình? Đầu tiên, kể từ khi Dương Quá bị mất một cánh tay, dù công lực trở nên bá đạo nhưng thân thủ bị hạn chế. Điều này phần nào đã được kiểm chứng khi Dương Quá có phần khó khăn khi tiếp song thủ Hổ Bát của Chu Bá Thông. Do đó, nếu Quách Tĩnh cũng sử dụng song thủ Hổ Bát để kết hợp với Giáng Long Thập Bát Chưởng, khi đó tay trái thi triển Kháng Long Hữu Hối và tay phải đánh ra Song Long Thủ Thủy, e rằng Dương Quá khó mà chiếm thế thượng phong. Hơn nữa, với việc chỉ có một cánh tay cũng khiến sức bền của Dương Quá bị ảnh hưởng. Do đó, nếu Dương Quá không thể dứt điểm nhanh, để trận đấu kéo dài, Quách Tĩnh chắc chắn sẽ là người nắm nhiều phần thắng. Trên thực tế, Dương Quá khi đối đấu với các cao thủ võ lâm, đều chiến thắng bằng chữ kỳ mà uy lực của chữ kỳ này lại phụ thuộc vào cảm xúc của chính Dương Quá. Một khi Ám Nhiên Tiêu Hồn Chưởng phát ra mà không thể đánh trọng thương kẻ địch, Dương Quá khó tránh khỏi thất bại. Khi tỷ võ với Chu Bá Thông, Dương Quá chỉ bất ngờ tung Ám Nhiên Tiêu Hồn Chưởng đã khiến Chu Bá Thông thua tâm phục khẩu phục. Tuy nhiên, trong lần đối đầu với Kim Luân Pháp Vương để cứu Quách Tương, vì Ám Nhiên Tiêu Hồn Chưởng không phát huy được uy lực tối đa, không thể đả trọng thương Kim Luân, khiến Dương Quá gần như đã bị đánh bại. May mắn thay, khi phải đối diện với cái chết, Dương Quá tìm lại được cảm xúc đau buồn của mình mới có thể phát huy tối đa uy lực của Ám Nhiên Tiêu Hồn Chưởng để chuyển bại thành thắng. Thế nhưng, nếu đối đấu với Quách Tĩnh có lẽ sẽ khác. Với việc thông thạo nhiều tuyệt kỹ võ học, Quách Tĩnh khó mà để Dương Quá kết thúc trận đấu trong một nốt nhạc. Chưa kể, Quách Tĩnh còn có thiên canh bắt đầu trận, giúp bản thân có thể né tránh và giảm thiểu sát thương từ các đòn đánh của Dương Quá. Dương Quá tuy cũng biết nhiều loại võ công, nhưng ngoài Ngọc Nữ Tâm Kinh phải song kiếm hợp bích với Tiểu Long Nữ và Ám Nhiên Tiêu Hồn Chưởng phụ thuộc vào cảm xúc, những tuyệt kỹ còn lại đều không đạt tới cảnh giới thượng thừa. Do đó, ngay cả khi chỉ luận về chiêu thức, thì những đả cẩu bổng pháp, đàm chỉ thần công, toàn chân kiếm pháp, Cửu Âm Chân Kinh của Dương Quá cũng đều khó lòng địch lại Giáng Long Thập Bát Chưởng đã cùng Quách Tĩnh tung hoành giang hồ hàng chục năm. Mặt khác, Dương Quá khi đối đầu với Kim Luân Pháp Vương thường là cố gắng giành phần thắng. Trong khi đó, Kim Luân từng kết hợp với Ni Ma Tinh và Tiêu Tương Tử cũng không thể chiếm thượng phong trước Quách Tĩnh. Sau cùng, Dương Quá dù cũng được liệt vào hàng ngũ tuyệt, nhưng so với những bậc tiền bối trong nhóm cũng khó phân cao thấp. Tuy nhiên, Quách Tĩnh thời điểm này thậm chí còn có thể đánh bại Âu Dương Phong. Cần biết, vào thời điểm Hoa Sơn luận kiếm lần 2 trong phần cuối của Anh hùng xạ điêu, Âu Dương Phong đã luyện Cửu Âm Chân Kinh giả, nhưng biến sai thành đúng. Tuy trở nên điên loạn nhưng được công nhận là thiên hạ vô địch thời điểm đó. Quách Tĩnh có thể đánh bại Âu Dương Phong, chứng tỏ võ công thậm chí không hề thua kém Vương Trùng Dương năm nào. Xét tổng thể toàn bộ nhân vật trong thế giới xạ điêu tam bộ của Kim Dung, chỉ có Độc Cô Cầu Bại và Trương Tam Phong có thể đạt tới cảnh giới như vậy. Ấy vậy mà Trương Tam Phong sau trăm năm tu luyện, vẫn phải thừa nhận nội công chưa thể sánh với Quách đại hiệp. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.